Chào mừng các bạn đến với bài học số 8, xử lý bảng. Trong bài học này chúng ta sẽ được học những phần sau: tạo bảng, di chuyển trong bảng, lựa chọn trong bảng, trộn và chia ô, điều chỉnh độ rộng cột chiều cao, định dạng dữ liệu trong bảng. Khái niệm bảng trong PowerPoint không dùng để tính toán mà dùng để mục đích trình bày theo các dạng cột, hàng. Trong bảng có thể có số liệu, chữ, hình ảnh, vân vân. Sau khi chữ và số liệu được nằm trong bảng sẽ được cố định và di chuyển theo bảng mỗi khi chúng ta di chuyển bảng. Bạn có thể tạo bảng theo nhiều cách. Nhấp vào biểu tượng thu nhỏ, chọn Insert Table và chọn kích thước của bảng. Ngoài ra bạn có thể chọn Insert Table trên thanh Response. Ngoài ra bạn cũng có thể sử dụng cách vẽ bảng để có thể vẽ bảng theo ý muốn của mình. Sau đây tôi xin minh họa cách sử dụng bảng. Để tạo bảng, cách đơn giản nhất các bạn có thể nhấp vào nút Insert Table. Trong một thải Insert Table, các bạn nhập vào số lượng cột hoặc số lượng hàng mình mong muốn. Ngoài cách trên, các bạn có thể vào Insert, chọn Table. Sau đó các bạn kéo rê chuột để chọn khối văn bản mình cần. Ngoài ra bạn cũng có thể vẽ bảng theo ý muốn của mình. Bạn chọn Insert, Table, Draw Table. Sau đó chúng ta có thể vẽ bảng cho mình. Đầu tiên các bạn vẽ một hình chữ nhật. Tiếp theo các bạn có thể vẽ các cột và các hàng. Thậm chí các bạn có thể vẽ đường chéo. Sau khi vẽ xong, các bạn có thể nhấn nút Escape để thoát khỏi chế độ vẽ. Di chuyển trong bảng. Sau khi đã có bảng, các bạn phải sử dụng các phím tắt để di chuyển trong bảng, hoặc các bạn có thể sử dụng bằng cách lướt chuột. Có một số phím tắt chúng ta cần nhớ. Chúng ta sử dụng phím Tab để di chuyển giữa các ô, phím Shift Tab để lùi lại ô phía trước, Alternate Home di chuyển về ô đầu tiên trong hàng, Alternate End di chuyển về ô cuối hàng, vân vân. Giả sử như tôi đang ở cuối hàng, tôi có thể bấm phím Tab để thêm một hàng mới, bấm phím Tab lần nữa để di chuyển giữa các bảng, bấm phím Shift Tab để quay về ô phía trước. Bạn nhấn tổ hợp phím Control Home để về ô đầu tiên của bảng, Control End để về ô cuối bảng, vân vân. Lựa chọn các phần của bảng. Trong bảng, chủ yếu chúng ta sử dụng các ô, các cột, các dòng, hoặc chúng ta có thể chọn toàn bảng. Trước khi thao tác các phần của bảng, bạn cần chọn bảng, hoặc chọn ô, chọn cột, chọn hàng, vân vân. Các bạn vào mục Layout, nhấp nút Select. Bạn có thể chọn Select Table, Select Column hoặc Select Row. Vị trí cột hoặc dòng được tính theo vị trí con trỏ bạn hiện hành. Tiếp theo chúng ta qua một kỹ thuật mới, đó là trộn và chia ô.
Trong quá trình các bạn thao tác với bảng, chúng ta có nhu cầu trộn hoặc chia ô. Để trộn hoặc chia ô, các bạn vào Table Tool, Layout, Merge Cell. Để chia ô, các bạn vào phần Flip Cell. Sau đây tôi sẽ minh họa phần sử dụng trộn ô và chia ô. Giả sử ở đây chúng ta có thể trộn hai ô này lại. Đầu tiên các bạn tô khối lên hai ô cần trộn và nhấp vào nút Merge Cell. Hoặc các bạn có thể vào trong phần Layout, chọn Merge Cell. Sau khi Merge Cell xong, chúng ta lại có nhu cầu chia ô. Các bạn lại vào Merge, chọn Flip Cell. Lúc này trong ô Flip Cell sẽ quy định số ô cần chia và số hàng cần chia. Giả sử như chúng ta cần chia 3 ô trên một hàng, lúc này chúng ta sẽ có 3 ô trên một hàng. Tiếp theo đó là phần chèn cột và hàng. Bạn cũng sử dụng Table Layout, chọn thẻ cột và hàng. Để chèn cột hàng, các bạn vào Layout. Ở đây chúng ta có các tùy chọn Insert phía dưới, Insert trái, Insert phải, vân vân. Hoặc bạn có thể chọn đích chuột phải. Giả sử như tôi cần chèn thêm một cột, tôi chọn cột, chọn Insert Left. Tôi cần thêm một hàng phía dưới, tôi chọn Insert Below. Tiếp theo của bài học đó là phần xóa ô, cột và hàng và bảng. Để xóa ô, cột, hàng, bảng, chúng ta chọn vào nút Delete. Để xóa cột vừa chèn, chọn cột, bạn chọn Delete column. Ở đây chúng ta chọn xóa hàng. Phần định dạng dữ liệu trong bảng, bạn có thể canh lề và định hướng các dữ liệu trong bảng. Để canh lề số và dữ liệu trong bảng, các bạn thực hiện như sau. Các bạn vào Table Tool, chọn Layout, Alignment và chọn hướng của văn bản. Đầu tiên tôi chọn những văn bản muốn cần chỉnh sửa. Sau đó vào nút Direction, chọn hướng của văn bản. Để canh giữa các chữ của văn bản, chúng ta có thể chọn phím Left, phím Right hoặc canh giữa. Để canh ở vị trí ô, các bạn có thể chọn các nút theo vị trí hàng dọc.
Tiếp theo chúng ta sang phần tô bóng và đóng khung cho bảng. Các bạn chọn ô muốn kênh lề, sau đó cũng vào trong thẻ Design, chọn Table Style, Setting and Border. Các bạn chọn bảng ở trong Design, chọn kiểu của bảng. Chúng ta có thể chọn có tô bóng cho bảng hay không, có đóng khung cho bảng hay không, kích thước. Tổng kết, trong bài học này các bạn đã học những phần sau: cách chèn bảng, tạo bảng, định dạng và chỉnh sửa bảng theo nhiều cách. Chúc các bạn thành công.